Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Anh tôi là một bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ. Gần đây ba người yêu của anh ấy biến mất. Điều kỳ lạ là mỗi khi biến mất trong nhà tôi sẽ có thêm một con chó đen lớn. Và những con chó đen đó đang cuộn tròn trong lồng. Rất giống bạn gái của anh ấy. Thư Nhã, Tô Lê, Trần Mộng. 1 tháng sau khi biến mất, cảnh sát tìm kiếm toàn bộ mọi nơi. Khi cảnh sát tìm đến nhà tôi, bị 3 con chó đen to béo thu hút ánh mắt. Khi nào nuôi nhiều chó như vậy? Khi trả lời mặt anh trai tôi không thay đổi. Em họ mở cửa hàng chó ở quê tặng. Cảnh sát lập tức hiểu. Họ nhìn xung quanh. 3 con chó đen lớn bị nhốt trong lồng. Nước mắt chảy ra từ trong mắt, khiến người ta không khỏi có chút nghi ngờ. Anh trai tôi lo lắng nắm lấy góc áo, ánh mắt không ngừng nhìn theo bước chân của cảnh sát. Cho đến khi cảnh sát đến một chiếc cúp. Dừng lại. Đây là giải thưởng gì? Anh trai tôi vội vàng lau mồ hôi trong lòng bàn tay. Hoảng hốt nói. Đây là cúp phẫu thuật thẩm mỹ do Hiệp hội Thẩm mỹ tặng. Cảnh sát đổ một câu thâm thúy. Quay đầu lại hỏi lại, nghe nói bạn đặc biệt nổi tiếng trong giới phẫu thuật thẩm mỹ. Con nói bạn có thể để loài người trở thành bất kỳ hình dạng nào. Nói xong cảnh sát lại nhìn 3 con chó đen bị nhốt trong lồng. Tất cả đều có kích thước lớn, mỗi con nặng bằng người lớn. Hoặc là chúng nó cực giống 3 người bạn gái mất tích của anh trai tôi. Anh trai tôi rõ ràng cảm thấy bất an. Mồ hôi chảy ra từ trán anh ấy. Đó là một câu chuyện không đáng tin tưởng. Lúc đó nói linh tinh, cho nên anh trai tôi giải thích không rõ ràng. Cảnh sát đã đến chuồng chó. Nhìn kỹ con chó đen lớn bị nhốt trong lồng. Anh không phiền nếu tôi lấy máu chứ? Câu nói này khiến đầu óc anh trai tôi trống rỗng. Tay chân lạnh buốt. Chỉ nghe thấy anh ấy đáp lời không mấy tự nhiên. Tất nhiên. Được. Vì vậy, cảnh sát đã cử người đến lấy máu cho 3 con chó đen lớn. Một trong những cảnh sát trưởng lớn tuổi hơn đi tới trước mặt anh trai tôi, bắt đầu hỏi những câu hỏi thường lệ. 3 người họ liên quan đến bạn thế nào? Mắt anh trai tôi thay đổi. Câu trả lời, rất tốt. Cảnh sát Chu cười khẽ một tiếng. Họ có biết sự tồn tại của nhau không? Anh trai tôi lắc đầu. Đầy xấu hổ. Không biết anh đã làm gì khi họ biến mất. Làm việc ở bệnh viện. Gần đây là thời gian cao điểm của phẫu thuật thẩm mỹ. Bệnh viện rất bận. Vì vậy tôi đều ở lại bệnh viện. Cảnh sát Chu cúi đầu ghi chép lời khai. Sau đó ngẩng đầu hỏi. Vậy trước khi họ biến mất cũng không chủ động liên lạc với bạn sao? Anh trai tôi lại lắc đầu. Không. Tiếp theo vẫn là một vài vấn đề bình thường. Anh trai tôi có thể trả lời một cách lưu loát. Và khi 3 người họ biến mất, anh trai tôi của thật có chứng cứ ngoại phạm, cho nên lần này họ không được gì. Trước khi đi, tôi nghe thấy đồng nghiệp của cảnh sát Chu phàn nàn. Chú đội, anh điên à? Bảo chúng tôi thu thập máu của những con chó. Mặt cảnh sát Chu hiểu rõ. Cậu thì biết cái gì? Không thể bỏ qua bất kỳ manh mối hợp lệ nào. Đồng nghiệp không cho là thế. Anh là nghi ngờ anh ta biến họ thành một dáng vẻ khác. Thôi đi, với kỹ thuật kém của Tống Trạch, lúc nào cũng xảy ra sự cố khi phẫu thuật. Giải thưởng thánh thủ gì đó, nghe nói là anh ta tự bỏ tiền ra mua. Họ đang nói chuyện. Không để ý. Ánh mắt anh trai tôi càng ngày càng hung ác. Tiện 2 người họ đi, anh trai tôi làm một bát canh thịt lớn. Nước canh trắng có nước mỡ vàng, dày đang trôi trong đó. Tôi tiến tới và ngửi nó. Súp tươi quá. Anh trai tôi nở một nụ cười cứng ngắc. Tôi cúi đầu tham lam hít mùi thơm hấp dẫn của canh. Chớp mắt phát hiện trên bàn thêm 3 miếng móng tay có màu khác nhau. Đây là anh trai tôi lấy ra từ trong cống của nhà vệ sinh. Móng tay màu đỏ rượu vang là của Thư Nhã. Cô ấy thích phô trương nhất. Lần cuối cùng tôi nhìn thấy cô ấy là ở nhà tôi. Anh trai tôi làm cho cô ấy một cái bàn thức ăn. Cô ấy nhận điện thoại của một người đàn ông rồi quay đầu bỏ đi. Mảnh móng tay màu hồng là của Tô Lê. Cô ấy là một kẻ dính người. Lúc ngủ cũng phải để anh trai tôi. Cô nói chuyện, còn nói như vậy mới có cảm giác an toàn. Anh trai tôi làm y hệt, cuối cùng vẫn không giữ được cô ấy. Mảnh móng tay màu tím là của Trần Mộng. Cô ấy bị bệnh công chúa rất nặng. Anh trai tôi hơi bất cẩn. Cô ấy liền nổi giận. Cứ hở tí là muốn anh trai tôi quỳ xuống xin lỗi. Anh trai tôi cuối cùng chịu đủ rồi, quyết tâm chặn cô ấy. Từ đó không còn liên lạc nữa. 3 người phụ nữ này qua lại trong cuộc sống của anh trai tôi. Anh trai tôi cuối cùng không yêu ai cả. Thay vào đó, anh ấy ghét họ. Bởi vì họ không chỉ chơi đùa với tình cảm của anh trai tôi, vô cớ bắt nạt tôi. Trước khi chưa chia tay 3 người họ chính là những kẻ bắt nạt nổi tiếng ở trường, đại học. Họ thường chặn tôi trong nhà vệ sinh và bắt nạt tôi. Mỗi lần tôi đều bị sưng mũi và mặt. Làm hết những điều này, họ cười nhẹ nhàng. Chỉ có tôi đau đớn nằm trên bồn cầu, một mặt bơ vơ, không hợp nhau. Nghĩ đến đây, tôi nhìn chằm chằm vào những miếng móng tay đó. Anh trai tôi im lặng, quay lại bếp và chặt thịt trong 30 phút. Anh trai tôi bước ra với đôi mắt đỏ hoe, lẩm bẩm nói, ăn sủi cao đi, nhà nhiều thịt. Nhưng vài ngày sau, cảnh sát Châu lại tìm đến cửa. 3 hàng xóm chỉ vào anh trai tôi, đồng chí cảnh sát, nhà này mỗi ngày đến tối đều chặt gì đó. Không biết còn cứ tưởng nhà họ đang phân xác. Chặt thịt lâu như thế. Anh trai tôi vội vàng xin lỗi. Bà à, xin lỗi. Khi nói điều này, con dao làm bếp trong tay anh ấy lắc lư theo người mình. Trên đó còn sót lại một ít máu đỏ sẫm. Lóe sáng. Dạ bà già run rẩy.
trốn sau lưng cảnh sát. Cảnh sát Chu vừa bảo vệ bà già, một bên cảnh cáo anh trai tôi lùi lại. Cảnh sát bước vào bếp để kiểm tra. Khi vào nhà bếp, cảnh sát thấy một đống thịt. Mắt cảnh sát Chu sáng lên rõ rệt. Đây là một loại tương tự như khi thợ săn nhìn thấy con mồi, ánh mắt nóng bỏng, khiến hai tay anh trai tôi đổ mồ hôi. Cảnh sát Chu tiến lên, cầm mấy miếng thịt lên cẩn thận quan sát kết cấu. Thịt bò, phải. Đằng sau bà già liên tục trách mắng. Mấy người trẻ mấy người sống chẳng tốt gì cả. Cho nhiều thịt như vậy cùng một lúc, không ăn được không phải là bị hỏng sao? Anh trai tôi nghe được ý nghĩa trong lời nói, thế là cầm mấy miếng thịt đưa cho bà già. Bà già lấy thịt bò, ánh mắt sáng lên, sau đó nói mấy lời khách sáo. Hàng xóm giúp đỡ lẫn nhau đều là nên làm. Nói rồi kéo viên cảnh sát Chu ra khỏi cửa. Đồng chí cảnh sát, anh yên tâm, tôi sẽ quan sát nhà anh ấy. Có chút động tĩnh tôi lập tức gọi cho anh. Nếu thực sự có thể giúp mấy người, đến lúc đó các anh có thể gửi cho tôi một giải thưởng không? Cháu trai tôi có thể xin điểm thưởng ở trường. Nhìn bóng lưng họ càng đi càng xa, anh trai tôi nhẹ nhõm. Anh ấy chậm rãi từ trong bếp bưng ra một chậu thịt vụn cho chó ăn. Mấy con chó đen lớn ngửi thấy mùi thịt, đôi mắt thay đổi, sủa, giành nhau cướp miếng thịt. Con chó không lấy được thịt đã nhe răng với anh trai tôi, giống như là vẻ mặt đe dọa, giống hệt ba người Thu Nhã. Chỉ là bọn họ sợ không có may mắn như chó vậy. Một tiếng sau, bà lão lại đem theo Chu cảnh sát tìm đến cửa. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Năm 2024, nhân loại toàn cầu sẽ bỗng nhiên bị tiếng gõ cửa đánh thức. Tất cả những người mở cửa để kiểm tra tình hình, tất cả đều lặng lẽ biến mất. Tiếng gõ cửa sẽ kéo dài đến 5 giờ sáng, cho đến tối hôm sau tiếp tục lặp lại. Bạn đã bao giờ nghĩ buổi sáng bạn thức dậy rửa mặt đánh răng ăn cơm, chào mẹ đi học? Tất cả những điều này có thật không? Bây giờ là 12 giờ đêm, tiếng gõ cửa của thứ đó càng ngày càng lớn. Bật điện thoại lên còn 3 vạch pin. 3 vạch pin này dùng tốt. Cậu thật sự không muốn biết nó là gì sao? WeChat hiện lên một tin nhắn từ bạn gái tôi. Tôi gặp cô ấy từ 3 ngày trước trong nhóm người may mắn sống sót. Một tuần trước, con người trên toàn thế giới đều bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa vào giữa đêm. Sau đó sẽ có tiếng khóc ngoài cửa. Tất cả những người mở cửa để kiểm tra tình hình đã biến mất. Tiếng gõ cửa sẽ kéo dài đến 5 giờ sáng. Sau đó, tất cả mọi người sẽ cùng nhau ngủ cùng một lúc. Sau khi tỉnh lại liền quên mất chuyện xảy ra vào buổi tối. Cho đến 11 giờ tối, mọi người sẽ nhớ lại những chuyện kinh hoàng tối qua. Đúng 12 giờ đêm, ngoài cửa lại có tiếng gõ cửa. Thế giới chúng ta đang sống dường như bị chia thành hai thế giới. Ban ngày bình thường, bạn có cuộc sống, làm việc bình thường. Như thể nỗi kinh hoàng hỗn loạn của đêm đã không xảy ra. Vào buổi đêm, vô cùng kỳ lạ, chỉ có vấn đề tiếng gõ cửa với việc bạn không biết có nên mở cửa hay không. Sau 3 đêm như vậy, tổ chức tự cứu cuối cùng cũng phát hiện ra vấn đề và đưa ra thông báo nhóm trong nhóm lớn những người sống sót. Các cư dân, buổi tối đừng nghe bất cứ âm thanh nào ngoài cửa. Đừng mở cửa, nhớ đừng mở cửa. Vì vậy, anh thực sự không muốn biết những gì bên ngoài cánh cửa. Cô ấy hỏi tôi một lần nữa. Tò mò, nhưng anh sợ chết. Tôi nghĩ đây là câu trả lời chuẩn nhất. Thực ra những gì tôi nghe được không chỉ là tiếng gõ cửa. Lâm Thu mau đi ra, nếu không ra ngoài nữa sẽ chết. Tôi đã nghe âm thanh này trong 2 năm. Chủ nhân của giọng nói là anh trai ngủ trên giường tầng trên của tôi, cao thủ tình yêu Vương Nhị. Hắn mở cửa vào đêm đầu tiên. Hôm nay đã 7 ngày liên tiếp rồi. Khi tiếng gõ cửa vang lên, hắn mở cửa lúc 12 giờ đúng. Nhắc đi nhắc lại, bảo tôi ra ngoài, nếu không sẽ chết. Đêm nay có vẻ khác. Tiếng gõ cửa nhỏ hơn bình thường, nhanh hơn. Tôi luôn cảm thấy có thứ gì đó lướt qua cửa sổ. Lâm Thu mau đi ra, nếu không ra ngoài nữa sẽ chết. Lâm Thu mau đi ra, nếu không ra thì không kịp rồi. Không kịp thì chuyện gì sẽ xảy ra? Tôi không biết Vương Nhị bây giờ như thế nào, là người sống hay đã chết. Người đi ra ngoài đều sẽ ở cửa gọi người bên trong ra ngoài sao? Giá mà cửa nhà tôi có mắt mèo, ít nhất có thể nhìn ra ngoài. Lúc này bạn gái tôi lại gửi tin nhắn. Lâm Thu, hu, bạn thân của em bị bắt rồi. Tại sao cô ấy không nghe lời? Tại sao phải ra ngoài? Ra ngoài sẽ chết. Sao lại ra ngoài? Lâm Thu mau đi ra, nếu không ra ngoài nữa sẽ chết. Tôi không biết cách an ủi phụ nữ. Vương Nhị lại hét bên ngoài cửa. Trong lòng tôi bỗng nhiên cảm thấy khó chịu. Mày là cái thứ gì? Nếu mày thật sự là Vương Nhị, trước tiên hãy nói cho tôi biết làm thế nào để an ủi các cô gái. Tiếng gõ cửa dừng lại. Vương Nhị cũng im lặng. Chuyện gì vậy? Tôi đã nói từ khóa nào vậy? Thật sự không có âm thanh. Ngoài cửa yên tĩnh như mỗi đêm khuya trước đó. Lâm Thu, anh còn đó không? Điện thoại của em chỉ còn một vạch. Nếu không thật sự muốn gọi điện thoại cho anh. Tôi đang chuẩn bị đánh máy trả lời cô ấy, chỉ nghe thấy bên tai vang lên âm thanh khiến tôi phát điên. Âm thanh đáng sợ.
Lâm Thu, anh ở sau cánh cửa. Hãy lắng nghe tôi cẩn thận. Muốn dỗ con cái trước tiên phải nghe cô ấy nói gì. Bởi vì có thể, cô ấy không muốn bạn giúp giải quyết vấn đề. Chỉ là cần một người để nói chuyện. Sau đó, bạn có thể ôm cô ấy trước, hoặc gửi sticker ôm cho cô ấy. Đây là tình huống vớ vẩn gì vậy? 1:30 sáng. Tôi còn không biết anh em tốt còn sống hay đã chết. Người ở ngoài cửa đã dậy tôi an ủi cô gái. Lâm Thu, anh còn đó không? Tin nhắn đối diện WeChat có vẻ hơi khẩn cấp. Ngón tay tôi dừng lại. Sau đó gửi một biểu cảm gấu nâu sờ đầu thỏ trắng. Lâm Thu, tôi là Vương Nghị. Tôi chưa chót. Nhưng nếu bạn không ra nữa, tôi sẽ chót. Làm sao mày chứng minh mày chính là Vương Nhị? Học kỳ trước tôi từng yêu đương với một cô gái, cậu còn nhớ không? Hệ Hoa của khoa âm nhạc. Vương Nhị và Hệ Hoa là người yêu của nhau. Nhưng năm nay khi bắt đầu đi học, cô ấy đến phòng ngủ của chúng ta muốn chia tay với tôi. Cô ấy nói tôi lừa dối cổ. Tôi phủ nhận rồi. Lúc đó cậu còn bảo cô ấy tin tôi. Có chuyện này, nhưng đó cũng không phải là bí mật. Tôi đúng là đã ngoại tình. Lâm Thu, cậu ngủ thích ngáy. Còn nói chuyện trong giấc ngủ, cậu nói cậu có một cuộc gọi call của WeChat gọi đến, là bạn gái của tôi. Kỳ lạ, không phải cô ấy nói chỉ có một vạch pin thôi sao? Lâm Thu, họ đồng thanh gọi tên tôi. Cái tên này đã theo tôi 21 năm. Tôi bỗng nhiên cảm thấy có chút xa lạ. Hắn là ai? 3 giờ sáng. Cách một cửa, cách một máy. Bên ngoài là giọng nói tự xưng là anh em tốt của tôi. Trong điện thoại là bạn gái tôi quen 3 ngày. Không biết tại sao tôi không dám trả lời giọng nói này. Tôi vội vàng gửi tin nhắn cho anh ấy. Tiểu Vân, em có ở đó không? Khi tôi cố gắng nói, Vương Nhị, bên kia cửa cũng không còn tiếng động. Cho đến 5 giờ sáng, mọi thứ lắng xuống. Nhưng có một điều đã khác. Ngày hôm sau khi tôi thức dậy, 9 giờ sáng, hình như tôi còn nhớ chuyện tối qua. Sau một thời gian ngắn bối rối, cả người tôi như bị điện giật. Đêm của thế giới này, sẽ xảy ra chuyện kinh khủng như vậy. Tiếng gõ cửa chợt vang lên đã đánh thức tôi dậy. Tôi vẫn chưa đến cửa. Điện thoại reo lên. Đó là Trương Tam, bạn cùng phòng khác của tôi. Lâm Thu, mau mở cửa đi. Có chuyện gì vậy? Rõ ràng nói hôm nay sẽ đến câu lạc bộ giúp đỡ. Tôi mới nhớ ra, hôm nay là buổi gặp mặt sinh viên mới và cũ sau khi câu lạc bộ tuyển dụng người. Tôi đã đồng ý đi ủng hộ. Trời ơi, nếu anh không xuất hiện, Hổ Cái chắc chắn sẽ tức giận với người khác. Và anh biết mà, vốn là nhằm vào bạn. Trương Tam trông giống như chơi game đến 12 giờ đêm. Sau đó ngủ ngon. Ngày hôm sau tràn đầy sức sống. Chẳng lẽ chỉ mình tôi còn nhớ chuyện đêm qua sao? Tôi hỏi thử một câu. Tối qua cậu có sao không? Hắn nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Tôi ổn. Game 10 trận thắng liên tiếp. Hôm qua phòng tôi ở, hình như mất điện được một thời gian rồi. Có thể là đứt cầu dao rồi. Tối qua cậu không nghe thấy gì cả sao? Âm thanh gì? Tiếng loli à? Sao anh không nói gì? Tối qua tiêu thụ quá nhiều. Hắn nhếch lông mày cười xấu. Dung tục cực kỳ. À đúng rồi, cậu có thấy Vương Nhị không? Vương Nhị là ai? Cái lạnh buốt thấu xương hoàn toàn nhấn chìm tôi. Điều tôi nghĩ ngay lập tức là đi liên lạc với bạn gái tôi. Người bạn gái tôi nhớ vào ban đêm, ban ngày thì quên mất. Tôi đi đến một góc và lấy điện thoại ra. Điều kỳ lạ là không có tin nhắn gì. Nhóm hướng dẫn cứu hộ, đám đông những người sống sót, Tiểu Vân, WeChat của họ đều không có. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tôi lập tức phân tích thông tin đã biết. Được biết, cuộc sống ban ngày vẫn diễn ra bình thường. Những điều kỳ lạ cũng không được đưa tin trên khắp thế giới. Mọi người đều không nhớ những gì xảy ra vào ban đêm. Những người đi ra ngoài vào ban đêm dường như sẽ hoàn toàn biến mất khỏi thế giới. Những người ban ngày cũng sẽ quên sự tồn tại của họ. Nhưng vấn đề là vào ban đêm mất điện. Tại sao tất cả điện lại trở lại bình thường trong ngày? Và những nhóm liên quan đến những người sống sót, chỉ đèn tối mới xuất hiện. Bao gồm cả bạn gái tôi gặp trong nhóm. Và đêm qua ngoài tiếng gõ cửa, bên ngoài cửa sổ hình như cũng có thứ gì đó. Điều này có thể liên quan đến việc Vương Nhị không nói kịp không?